Trời, lọt xong mới mệt à. Ok, và đây là sản phẩm chính của chúng ta đã đặt mua, và trong 3 ngày chờ đợi thì Shopee cũng đã gửi hàng về đến địa chỉ của tôi. Tôi mới vừa nhận sáng nay và review cho các bạn xem về sản phẩm bát heo dầu. Nhìn chất liệu nó là bằng nhôm CNC, nhôm rất là dày, được kết nối bởi hai phần bằng hai con ốc lục giác rất là cứng chắc, kèm theo là hai khúc đôn để giữ khoảng cách với heo dầu. Nhìn khúc đôn của vớt rất là dày, sáng bóng đẹp. Nhìn chung là sản phẩm rất là chất lượng. Còn chờ gì nữa, bây giờ chúng ta hãy tiến hành lên xe thôi. Trước tiên là tôi phải xử lý trước hai con ốc tán mà bộ phụ kiện của Shopee nó đã tặng kèm, là hai con tán lục giác dài để chúng ta thay thế cho hai con tán zin của xe tháo ra. Thì Shopee nó cho thêm 4 cái con lông đền để mà kê lên nữa, nhưng mà tôi thấy là nhìn rất xấu, cho nên quyết định là mài bớt đi 0,5 cm. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành gắn lên xe ha. Rồi, ở đây là con heo dầu, nó được kết nối với cái phuộc. Thì thông qua hai cái con ốc lục giác, chúng ta chỉ cần mở hai con ốc lục giác là sẽ thay thế được ốc khác. Ok.